450 triệu USD là cái giá phải trả cho bức tranh này, tương đương với khoảng hơn 11.000, gần 12.000 tỷ đồng. 300 triệu USD tương đương với gần 8.000 tỷ là cái giá cho bức tranh này. Toàn con số nghìn tỷ. Thực ra trên thế giới có vô vàn những bức tranh của những họa sĩ được bán hoặc được định giá với những con số cao ngất ngưỡng. Đấy là ở bên nước ngoài. Còn ở Việt Nam thì buồn lắm. Đây cũng là lý do tại sao tôi làm cái video này. Trên đây là top 10 lý do khiến cho họa sĩ ở Việt Nam vẫn còn ngụp lặn và chưa thể phát triển mạnh được. Định kiến xã hội, vẫn có rất nhiều người ở ngoài kia vẫn đang xem hội họa là một nghề phụ hay còn gọi là nghề tay trái. Chính vì không có tương lai cũng như là thu nhập bấp bênh và không ổn định, nói chính xác hơn là thấp, nên cho tới bây giờ nhiều phụ huynh ở nhà vẫn thường không ủng hộ con cái theo đuổi cái ngành nghề này vì lo ngại về sau giống mấy ông lông ba lông bông. Chính tôi là một người dạy ôn thi năng khiếu cũng gặp cảnh này rất nhiều. Nói thế này xong mấy ông ngồi xem ở nhà chắc cũng giật mình vì bố mẹ mình cũng thế. Vậy nên giờ người trẻ cũng đâu còn thiết tha và mặn mà với cả cái ngành này, bị phụ huynh giác ngộ cho từ lúc bé rồi còn gì. Thu nhập không ổn định, nói qua thì cũng phải nói lại, phụ huynh nói cũng đúng cơ, bởi thực chất có nhiều nghệ sĩ hay là họa sĩ cho tới tận bây giờ vẫn khó sống với cả cái nghề vẽ này, dẫn tới việc phải đá sang mấy cái ngành phụ. Mấy ông còn đam mê thì thiếu đi cái nguồn thu nhập từ tranh hay là từ triển lãm, kiểu sáng tác ra xong rồi bán đi nhận lại được ít tiền ấy. Vấn đề này thì tôi nghe thiên hạ đồn từ ngày xưa rồi chứ đâu phải bây giờ mới nghe. Giáo dục nghệ thuật tôi thấy rất khó hiểu vì nhiều trường cấp 2, cấp 3 vẫn coi môn mỹ thuật là môn phụ. Ngoài ra thì còn có một số trường còn cắt đi cái môn này cơ, chẳng hiểu tại sao. Nếu có thì lại không được đầu tư nhiều. Ngày xưa tôi học cấp 2 thì vẫn có, nhưng lại thiếu đi một giáo viên giỏi và tâm huyết với nghề. Hồi đó thì phải tới tận năm cấp 3 tôi mới được đi học ở một lớp vẽ. Nói chính xác hơn thì nó là lò luyện thi vẽ và để ôn thi vào mỹ thuật. Những trường đại học đào tạo ra họa sĩ thì còn khá ít và chương trình đào tạo thì cũng chưa thực sự hiện đại, thiếu cập nhật so với cả xu hướng quốc tế. Cứ thử nhìn những cái bài giáo án của các thầy cô trong trường ấy từ những năm bao nhiêu rồi. Thiếu sự kết nối với quốc tế, những cơ hội để giao lưu, học tập cũng như là tham gia các triển lãm ở nước ngoài thì còn khá là ít, có thể là vì rào cản ngôn ngữ hoặc là tiền. Đây mới là vấn đề quan trọng này. Gần như là trong nước chơi với trong nước thôi, nên sẽ rất khó để có thể học hỏi được thêm các kỹ năng hay là những cái tư duy của các họa sĩ nước ngoài. Thị trường tiêu thụ ở Việt Nam thì người Việt rất ít người có thói quen là mua tranh về sưu tầm hay là trang trí. Bên nước ngoài thì cái vấn đề này nó rất là phổ biến, thậm chí là mua về như một khoản đầu tư, khác gì chơi chứng khoán đâu. Mua tranh về ngâm đấy, đợi lên giá thì bán. Nói đến đoạn này thì ông nào mua hộ tôi mấy cái bức tranh tôi vẽ ở nhà này, hoặc không thì đến lấy hộ phát chứ chật nhà quá, mà bán giấy vụn đi thì tiếc. Thiếu người mua tranh còn đỡ, đây còn thiếu đi cả sàn giao dịch nghệ thuật, có thì đôi khi lại chưa minh bạch trong quá trình định giá và phân phối nên là khó tiếp cận. Thiếu đi sự truyền thông, những tác phẩm của các họa sĩ trẻ hiếm khi được truyền thông quan tâm hay là quảng bá. Ở Việt Nam thì thôi, tranh thì cũng được đăng lên mạng đấy, nhưng mà đọc comment ở phía dưới thì toàn soi với cả toàn chê, cũng khổ. Nhiều ông vẽ xong thì cũng ngại đăng lên. Chỉ khi bạn thực sự nổi tiếng trong ngành nghề này thì mức độ phủ sóng của bạn mới được gọi là tốt. Truyền thông về nghệ thuật trong nước thì còn khá là mờ nhạt, thiếu đi các kênh chuyên sâu giới thiệu về họa sĩ trẻ. Cũng không hẳn là không có, nhưng mà người ta toàn đi làm mấy cái video khác để kiếm tiền rồi. Như tôi chẳng hạn, tôi cũng đi làm video nhưng mà méo có tiền. Môi trường không lành mạnh, cái này thì tôi nghĩ là ở đâu cũng có, mà ngành nghề nào thì chả vậy. Đó chính là sao chép hay là đạo ý tưởng, gây cho những người quan tâm thiếu đi sự tin tưởng. Ông nào mà không tin ấy, thì lên thử mấy con phố bán tranh ở Hà Nội mà xem. Mẹ, toàn tranh đi chép hoặc là được người khác thuê chép. Trên thực tế, việc tổ chức chép tranh hiện nay vẫn còn nhiều lỏng lẻo. Tranh chép không xác định được tác giả, người đặt hàng và người chép tranh chỉ là quan hệ cung cầu, chứ không chịu trách nhiệm ràng buộc pháp lý về bản quyền. Anh là đang vẽ bức tranh gì vậy ạ? Tranh trừu tượng. Tên của bức tranh anh có biết không? Không, tại vì mình vẽ nên mình chỉ chép thôi. Mà chép thì chép toàn những tranh nổi tiếng cơ, xong còn ký cả tên, cười vãi. Tranh chép thì không bao giờ có chữ ký, kể cả là người chép cũng không ký tên của người chép. Lên cả báo mà. Thiếu chính sách hỗ trợ, nhà nước hiện tại thì chưa có chiến lược dài hạn để phát triển nghệ thuật, thiếu đi những quỹ hỗ trợ cho họa sĩ trẻ. Cũng thấy một số trường đại học có học bổng cho sinh viên năng khiếu đấy, nhưng thực sự thì nó cũng chỉ để bù lại tiền học mà thôi. Tôi thấy là có cái trường đại học nào về năng khiếu ở Hà Nội ấy, cũng đăng mấy cái học bổng cho sinh viên đi nước ngoài này nọ, nào là đi Maroc, đi Lào, còn có cả đi sang Cam cơ mà, chẳng biết là có ông nào đi không. Thiếu đi không gian, những không gian như studio hay là gallery, không gian công cộng để trưng bày thực sự thì quá ít, lác đác, mà nếu có thì cũng chỉ tập trung ở những nơi như Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh. Các tỉnh thành khác hoặc ở các tỉnh vùng sâu vùng xa thì gần như là không tồn tại luôn. Cũng phải, tại vì nếu có thì phải có ở nơi nhiều người. Nhìn bên nước ngoài mà xem, đến cả những cái đứa bé 9-10 tuổi thôi mà cũng có cả một phòng để vẽ tranh. Họa sĩ bán chuyên thì có một cái studio như là một cái phòng chuyên nghiệp vậy. Thậm chí là những cái triển lãm ấy thì mọc lên như nấm, nhiều thực sự. Không bắt kịp xu hướng, nhiều họa sĩ ở Việt Nam bây giờ vẫn chưa tiếp cận hoặc sử dụng thành thạo các công cụ sáng tác hiện đại như là vẽ kỹ thuật số. Các bạn chỉ cần hiểu nó là những cái phần mềm hỗ trợ như kiểu là mình vẽ tranh trên máy ấy. Đồng ý là thuần vẽ tay, nhưng đôi khi cái nào nhanh hơn
và gọn hơn thì mình nên sử dụng. Với cả mấy cái công cụ kia cũng phải vận dụng đầu óc và vẽ tay mà, có phải ngồi chơi sau đó có thành quả đâu. Có nhiều người thì vẫn có những cái suy nghĩ rất là cổ hủ, như kiểu là vẽ trên máy thì không ăn thua ấy. Đấy, kiểu vậy. Nói mới thấy là còn quá là nhiều những cái vấn đề khiến cho cái ngành nghề hội họa này vẫn chưa thể phát triển mạnh được ở Việt Nam. Update lên thì chưa chắc đã tốt, mà giữ nguyên thì không xong, đúng là khó nói. Trên đây là những thông tin tôi tìm hiểu được ở nhiều nguồn nên đôi khi cũng chưa chính xác hẳn. Ông nào thấy thiếu thì cứ comment ở phía bên dưới nhé. Vào khoảng thời gian 30.000 năm đến 10.000 năm trước công nguyên, đã phát hiện những cái hang động tại miền Nam nước Pháp và Tây Ban Nha có chứa những cái bức hình vẽ về thú vật. Theo các nhà khoa học phân tích, những con người thời đó đã dùng mỡ động vật để trộn với các loại bột màu và biến nó thành màu nước, sau đó thì dùng lông thú hoặc là cành cây để vẽ. Con người đỉnh phết, tôi cũng không thể tin nổi vào cái khoảng thời gian đó đã đam mê hội họa rồi, hoặc đơn giản là vẽ lên để cho đời sau biết chúng tao mới là tổ tiên của hội họa. Có những hang động còn được người nguyên thủy dùng đất đỏ và than để vẽ các con vật thời đó như ngựa, sư tử, thậm chí là vẽ cả voi ma mút. Đã có những bức tranh được cho là lâu đời nhất vào khoảng 40.000 năm tuổi. Nhiều nguồn tin thì cho rằng là được vẽ bởi người Hà Lan. Hội họa thì có từ rất là lâu, từ thời kỳ đồ đá, sơ khai, cho tới lúc con người biết dùng chân để cầm nắm, dùng tay để đi, cho tới lúc biết cho chảo vào dầu, đạn hết súng thì biết thay súng. Trong xuyên suốt thời gian, con người đã không ngừng tìm tòi và phát minh ra các dụng cụ để vẽ tranh và không ngừng cải tiến chúng nữa. Các ông biết thứ gì đã tác động rất mạnh đến với hội họa không? Người xưa thì cho rằng để lưu truyền lại những cái gì mà họ nhìn thấy thì sẽ thể hiện qua những cái bức tranh. Tiếc là bây giờ máy ảnh thì đầy ra, chính nhiếp ảnh đã ảnh hưởng trực tiếp tới hội họa sau này. Tí thì quên đi cái việc giải thích hội họa là gì. Dạo này tôi hơi bị lan man. Hội họa theo nhiều nguồn tin cho rằng là một ngành nghệ thuật, trong đó thì con người sử dụng màu vẽ để tô lên các bề mặt như giấy. Nói chung là cái gì tô được, thứ gì bám được màu thì đều được vẽ lên. Việc làm đó thường thể hiện lên các ý tưởng nghệ thuật. Thông thường những cái việc này thì do các họa sĩ thực hiện, nhưng xã hội phát triển, ai cũng có thể sáng tác nghệ thuật, thậm chí là được tiếp xúc hội họa từ rất sớm. Ông nào công nhận với tôi, khi mà học mầm non, cái môn vẽ là cái môn được học nhiều nhất không? Nhưng không vì thế mà bảo cái danh họa sĩ là bừa bãi. Họa sĩ là một từ dùng để chỉ những cái người coi hội họa là nghề nghiệp của mình. Bấm vào xem video hội họa là gì, lại còn được hiểu họa sĩ là gì. Quả là một video bổ ích. Hội họa là một trong những loại hình nghệ thuật quan trọng và phổ biến nhất. Nói cách khác thì hội họa là một ngôn ngữ để truyền đạt ý tưởng của một người nghệ sĩ qua tác phẩm hội họa. Một phong trào nghệ thuật vào cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Đáng chú ý là chủ nghĩa ấn tượng, hậu ấn tượng và các chủ nghĩa khác. Nếu muốn tìm hiểu về các trường phái này thì tôi đã có sẵn một video tổng hợp những cái trường phái đấy rồi. Những cái chủ nghĩa này thì đã thách thức quan điểm về thế giới thời phục hưng. Tuy nhiên và hội họa phương Đông và châu Phi vẫn tiếp tục một lịch sử lâu dài về sự cách điệu và không trải qua quá trình biến đổi. Hội họa thì vẫn theo con người ta từ xưa đến nay, cũng phải mấy chục nghìn năm. Cho tới tận bây giờ, khi mà công nghệ lên ngôi thì tôi vẫn thấy hội họa là một cái thứ gì đó không thể bị khuất phục. Nhiều ông bảo công nghệ AI ra đời ảnh hưởng cực kỳ mạnh đến hội họa, nghệ thuật, hay là đi sâu hơn thì là về thiết kế. Nhưng mà tôi thấy cho tới thời điểm hiện tại thì AI đã xâm chiếm được hết đâu nhỉ? Thôi, cứ lo cái trước mắt đi đã. Cái việc nó ảnh hưởng hay là lật đổ hay không thì hãy để thời gian trả lời. Bây giờ sẽ đi tìm hiểu sâu hơn về hội họa. Đầu tiên là về vật liệu. Vật liệu thì có rất là nhiều, như tôi nói ở trên. Giấy này, vải, gỗ, tường, vân vân mây. Chất liệu để vẽ thì cũng thế, nó không như là thời nguyên thủy, lúc đấy thì dùng những cái thứ rất là đơn giản. Bây giờ thì vô vàn chất liệu, từ màu nước, sơn dầu, màu bột, acrylic, nói chung là nhiều. Thậm chí là có thể vẽ bằng một loại đồ uống như cà phê chẳng hạn. Về phong cách thì có thể chia ra làm hai ý. Phong cách dùng để chỉ các yếu tố kỹ thuật để phân biệt họa sĩ này với cả họa sĩ khác. Nghĩa thứ hai là để chỉ một trong những trường phái hội họa mà họa sĩ đó theo đuổi. Tôi thì là các bạn phải xem cái video này. Video này nó hay cực kỳ luôn đấy. Thuật ngữ trong hội họa thường để chỉ ra các thể loại mà người thực hiện sáng tác ra, như là chân dung, phong cảnh, tĩnh vật, vân vân. Xét về hội họa thì cũng phân ra rất là nhiều. Hội họa phương Đông, hội họa phương Tây, hội họa Đông Á, hội họa Ấn Độ, nhiều vãi chưởng. Mà cái phần này nếu mà đi phân tích kỹ, chắc tôi và các ông ngồi xem thì cũng méo hiểu gì cả. Nên là thôi, nếu mà để nói những cái họa sĩ tiêu biểu của nền hội họa thế giới thì cũng có rất nhiều. Những người này thì cũng nằm trong một video mà tôi đã làm rồi. Có nhiều bạn hỏi là tại sao mấy tháng mới ra video. Chính xác hơn thì nó là gần 1 năm. Thì thực sự là tôi bận quá, tôi phải dạy ôn thi cho học sinh nữa mà. Mà nhắc tới ôn thi, cho phép tôi quảng cáo chút. Lớp V2 Food đang khai giảng và tuyển sinh khóa mới dành cho các bạn muốn ôn thi vào các trường năng khiếu ở miền Bắc nhé. Ví dụ như mỹ thuật công nghiệp này, kiến trúc này. Và cuối cùng thì bye bye, see you.